Nó mềm mềm cũng ngon. Hello ha, xin chào tất cả các bạn. Cái kênh này thì mình sẽ chia sẻ cuộc sống của mình ở Hồng Kông. Tiếng Việt của mình thì không rành mấy, xin các bạn thông cảm. Thì bây giờ đi theo mình thôi. Đây, mình ra cửa rồi. Bây giờ thì Hồng Kông còn phải đeo khẩu trang. Nếu mà không đeo khẩu trang ra đường thì hắn có thể phạt tiền nha. Bây giờ mình đã đến tới quán ăn thịt nướng Nhật Bản. Bữa trước tại vì chính phủ Hồng Kông không cho mình đi ăn bữa tối vì cái dịch Covid nó quá nghiêm trọng. Nó là học YouTube à? Cái thịt này nè, thịt Wagyu. Nó mềm mềm cũng ngon. You tell me that it's simple, but I could paint 1,000 different pictures of what is wrong. But if we turn the clocks back a couple dials, we should throw them out. Because time ain't ours, oh, but you fill me up, and I can feel it now.